Chắc hẳn là nhiều người đã từng trải qua cái cảm giác này, đúng không ạ? Cái cảm giác bất lực khi mình đã thử đủ mọi cách, ăn ít đi, tập luyện nhiều hơn, nhưng mà kim trên bàn cân thì nó cứ trơ ra, không hề nhúc nhích. Thậm chí có người còn nói vui là chắc mình hít không khí thôi cũng mập. Vậy thì tại sao lại như vậy? Trong phần tìm hiểu hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau đào sâu vào gốc rễ thật sự của vấn đề, một nguyên nhân mà y học hiện đại đôi khi lại bỏ qua. Vâng, đây chính là câu hỏi lớn, cái mâu thuẫn giữa nỗ lực mình bỏ ra và kết quả mình nhận lại. Và câu trả lời, nó không nằm ở việc tính toán thêm vài con số calo đâu. Nó nằm ở một góc nhìn hoàn toàn khác về cách cơ thể chúng ta thật sự hoạt động. Nào, hãy cùng nhau khám phá bí ẩn này nhé. Ok, vậy thì chúng ta hãy bắt đầu đi sâu vào vấn đề nhé. Có lẽ sai lầm lớn nhất và phổ biến nhất lại nằm ở chính cái khái niệm mà chúng ta tin tưởng bấy lâu nay, đó là calo. Thế ở một bên, chúng ta có cái lăng kính rất hiện đại, lúc nào cũng ám ảnh bởi việc đếm calo, xem cơ thể mình như một cỗ máy, một phương trình toán học đơn thuần. Nhưng mà theo một góc nhìn khác từ y học cổ truyền ấy, thì cơ thể không chỉ cần calo, mà nó cần khí, tức là năng lượng sống, là sinh khí. Theo quan điểm này, không phải mọi thức ăn đều tạo ra năng lượng giống nhau. Cơ thể mình đâu phải là một cái máy tính, nó là cả một hệ sinh thái phức tạp mà. Vậy thì nếu như calo không phải là thủ phạm chính, thì điều gì đang thực sự cản trở chúng ta? Hãy cùng gặp gỡ hai kẻ phá hoại ngầm đối với hệ trao đổi chất của cơ thể. Thủ phạm đầu tiên chính là hàn, hay nói nôm na là sự lạnh. Cứ hình dung thế này đi, cỗ máy trao đổi chất của mình giống như một ngọn lửa đang cháy rực rỡ. Hàn giống như một gáo nước lạnh tạt thẳng vào, làm ngọn lửa đã yếu đi, cháy leo lét, và dĩ nhiên là hiệu suất hoạt động của toàn bộ cơ thể cũng vì thế mà giảm sút. Và kẻ phá hoại thứ hai là thấp, hay còn gọi là sự ẩm ướt. Nếu hàn làm cho ngọn lửa yếu đi, thì thấp giống như bùn đất vậy. Nó làm cho cả cỗ máy bị kẹt cứng lại, ì ạch, rỉ sét và nặng nề. Nó tạo ra cái cảm giác trì trệ mà nhiều người gặp phải. Và khi hai thứ này kết hợp lại với nhau, thì thôi rồi, cỗ máy không thể đốt cháy năng lượng hiệu quả nữa và bắt đầu tích trữ tất cả lại dưới dạng mỡ thừa. Nghe thì có vẻ hơi đáng sợ đúng không? Nhưng mà khoan đã, đừng vội nản lòng. Bởi vì sâu thẳm bên trong, cơ thể chúng ta sở hữu một vũ khí bí mật vô cùng mạnh mẽ để chống lại chính hàn và thấp. Vũ khí đó chính là lò luyện nội đan. Cứ hình dung nó như là một cái lò sưởi khổng lồ bên trong cơ thể chúng ta vậy. Trong y học cổ truyền, chiếc lò này được vận hành bởi hai nguồn năng lượng chính. Năng lượng từ tỳ vị, tức là khả năng tiêu hóa và hấp thu, và năng lượng từ thận dương, được xem là ngọn lửa gốc của cơ thể, cung cấp hơi ấm cho mọi hoạt động. Khi ngọn lửa này cháy mạnh mẽ, nó sẽ sấy khô hết cái sự ẩm thấp, sưởi ấm đi cái sự lạnh lẽo và biến thức ăn thành năng lượng tinh khiết, chứ không phải là mỡ thừa. Vậy thì chuyện gì sẽ xảy ra khi mà cái vũ khí bí mật này nó bị suy yếu đi? Đó chính là lúc mà rất nhiều người trong chúng ta bị mắc kẹt trong một cái vòng luẩn quẩn rất khó để thoát ra. Và đây, chính xác là cái vòng lặp tai hại đó. Mọi thứ bắt đầu rất đơn giản thôi. Có thể là từ thói quen ăn nhiều đồ lạnh, uống nước đá chẳng hạn. Việc này trực tiếp làm suy yếu lò luyện nội đan. Khi lò yếu đi, hệ quả là cơ thể lại càng sinh ra nhiều hàn và thấp, rồi hàn và thấp lại tiếp tục làm cho quá trình trao đổi chất chậm hơn nữa. Và khi trao đổi chất chậm, cơ thể bắt đầu tích trữ mỡ thừa. Cứ thế, vòng lặp cứ tiếp diễn và khiến cho việc giảm cân trở nên gần như là không thể. Nhưng, và đây mới là điểm mấu chốt này. Cái vòng lặp này hoàn toàn có thể bị phá vỡ. Chúng ta hoàn toàn có thể giành lại quyền kiểm soát. Giống như câu nói này vậy. Đã đến lúc phải chủ động thêm củi và nhóm lại ngọn lửa cho chính chiếc lò bên trong của mình. Vậy, câu hỏi quan trọng nhất bây giờ là làm thế nào? Làm thế nào để thêm củi? Làm thế nào để cung cấp nhiên liệu một cách hiệu quả nhất cho cỗ máy trao đổi chất của mình? Đó chính xác là nội dung mà chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu trong phần tiếp theo. Chúng ta sẽ khám phá xem làm thế nào mà những loại gia vị hết sức đơn giản như là gừng này, quế này hay hoa hồi lại có thể trở thành những đồng minh mạnh mẽ nhất để nhóm lại ngọn lửa bên trong. Và cho đến lúc đó, hãy thử dành một chút thời gian để suy ngẫm về điều này. Liệu cái cảm giác mát lạnh tức thời của một ly nước đá có thực sự đáng để đánh đổi bằng sự nguội lạnh của chính của máy trao đổi chất bên trong chúng ta không? Cảm ơn mọi người đã lắng nghe.